Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về hiện tượng học. Tất nhiên đó là một chủ đề rất lớn. Mình cũng sẽ không giải thích chi tiết về nó, tại vì đó có liên quan đến nhiều khái niệm triết học chuyên môn đừng nói ngày bình thường. Ngay cả là sinh viên môn triết học cũng không chắc sẽ nghe hiểu hay không. Bản thân mình cũng không dám nói mình đã hiểu rõ ràng về hiện tượng học. Theo mình, vấn đề trong đó chủ yếu là vì hai tổ sư của hiện tượng học, Husserl và Heidegger. Tác phẩm của họ thực sự khó đọc, nhưng mà cái mà gọi là hiện tượng học không nhất định là phải lấy lý thuyết của họ làm tiêu chuẩn. Theo phong trào hiện tượng học của Herbert Speckable, hiện tượng học là một phong trào triết học nghiên cứu hiện tượng. Hiện tượng có nhiều loại, cho nên hiện tượng học cũng không có lý thuyết cố định, cũng không có đối tượng nghiên cứu cố định. Ví dụ bây giờ có hiện tượng học về tôn giáo, hiện tượng học về tâm lý, hiện tượng học về tình cảm. Chúng đều là hiện tượng học, nhưng đối tượng nghiên cứu thì khác nhau, cho nên lý thuyết cũng sẽ khác nhau. Tuy nhiên, chúng đều được gọi là hiện tượng học, tại vì chúng đều là dựa trên một số nguyên tắc nghiên cứu giống nhau, và cơ sở của những nguyên tắc thì thực sự là do Husserl và Heidegger tạo nên. Đó là vì sao nếu muốn tìm hiểu hiện tượng học thì không thể tránh là phải tìm hiểu lý thuyết của hai ông này. Cho nên trong video hôm nay mình chỉ sẽ giới thiệu những nguyên tắc cơ sở của hiện tượng học mà do Husserl và Heidegger đưa ra, mà dù không có giải thích lý thuyết cao siêu của họ. Mình tin rằng sau khi các bạn nghe xong rồi cũng sẽ biết tự sử dụng hiện tượng học để suy nghĩ cái mà mình quan tâm. Có lẽ không có nhiều người biết đấy, thật ra bây giờ những nghiên cứu về văn hóa phương Đông đều có sử dụng biện pháp hiện tượng học. Tuy bản thân hiện tượng học là một phản ứng với nguy cơ trí thức luận của phương Tây, tức là tâm lý băn khoăn mà do chủ nhà hoài nghi tạo nên. Nhưng mà có nhiều văn hóa phương Đông vì vội vã hiện đại hóa, sự chuyển giao truyền thống bị gián đoạn, cho nên cũng tạo nên tâm lý băn khoăn. Cụ thể là không biết sự gìn giữ văn hóa truyền thống của chính mình có ý nghĩa gì trong thế giới hiện đại. Thậm chí dù muốn gìn giữ cũng không biết nên làm như thế nào, tại vì đã cảm thấy rất xa lạ với văn hóa truyền thống rồi. Còn hiện tượng học chính là có thể giúp ích cho khắc phục tâm lý băn khoăn này. Cụ thể là thấy văn hóa truyền thống của chính mình cũng là một hiện tượng, có thể nghiên cứu và lý giải thành cái mà có ý nghĩa rõ ràng và có kết nối với cuộc sống vào ngày hôm nay. Thật ra bản thân mình cũng từng có phát biểu nghiên cứu là sử dụng biện pháp hiện tượng học để lý giải lại ý tưởng của mình được. Rất là tình cờ, tại vì nếu thể mình chỉ tập trung giới thiệu hiện tượng học trong một video dài 25 phút thì mình sẽ nhắc đến nhiều nhà tư tưởng và nhiều lý thuyết. Đó không chỉ sẽ làm nội dung rất trừu tượng, có lẽ cũng sẽ vượt qua năng lực của mình. Cho nên xin để mình chỉ giới thiệu Husserl và Heidegger. Sau đó để mình lấy nghiên cứu hồi trước của mình là một ví dụ để trình bày cho các bạn thấy rằng chúng ta có thể lý giải lại văn hóa truyền thống như thế nào. Husserl là thầy giáo của Heidegger, cũng là một người Do Thái nước Đức, nhưng sau đó có từ bỏ bản sắc này và cải tạo sang Kitô giáo. Cũng có một con trai bị hy sinh trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Nhưng mà đến năm 1932, khi ông ấy già rồi, Đảng Nazi có đưa ra pháp luật cấm người Do Thái làm giáo viên trong trường đại học. Tuy Husserl đã cải tạo sang Kitô giáo rồi, nhưng vẫn bị đuổi ra khỏi trường đại học. Đó tất nhiên làm Husserl ngạc nhiên và không thể thông cảm. Có một điều chớ trêu là Heidegger thì là người ủng hộ và đảng viên của Đảng Nazi. Trong khi Đảng Nazi thống trị, sự nghiệp của ông ấy biến thành rất tốt. Dù sao, tại vì ông ấy chỉ là một người trí thức mà không có quyền lực chân chính, cho nên sau nước Đức chiến bại, ông ấy không có bị thanh trừng. Sở dĩ mình nhắc đến câu chuyện ở trên là vì đó có cho thấy một sự khác biệt căn bản giữa Husserl và Heidegger. Đối với Husserl, việc nghiên cứu hiện tượng là tìm hiểu sự thật của thế giới. Còn đối với Heidegger thì là vì muốn tìm hiểu ý nghĩa cuộc sống. Trong khi nhiều người Đức đam mê với mệnh vận chủng tộc Aryan của chủ nhà Nazi chính là vì muốn tìm thấy ý nghĩa cuộc sống. Đầu tiên, hãy giới thiệu Husserl trước. Vì muốn làm các bạn dễ hiểu hơn, xin để mình đưa ra một phép so sánh lại. Hiện tượng học là tương tự với một phiên bản nhân văn của Phật giáo. Trong Phật giáo có một câu nói là từng do tâm sinh, đó có nghĩa là tất cả sự vật mà chúng ta nhìn thấy hay cảm nhận đều không phải là chân thật và vĩnh viễn bất biến. Đó chỉ là hiện tượng mà do ý thức của chúng ta tạo nên. Và khi chúng ta cảm thấy đau khổ là vì cố chấp với hiện tượng. Tu hành của Phật giáo chính là vượt qua hiện tượng. Biện pháp cụ thể là phân tích và hiểu biết năm uẩn, tức là giác quan, tình cảm, nhận thức và cái tôi của chính mình là tạo nên hiện tượng như thế nào. Sau đó có thể ngừng lại kiểm soát năm uẩn của chính mình, dừng lại việc tạo nên hiện tượng của ý thức chính mình. Đến khi tất cả việc tạo nên hiện tượng đều bị dừng lại thì là đến mức niết bàn, không có hiện tượng xuất hiện trong ý thức nữa, không có cảm thấy sinh lão bệnh tử nữa, đó là thoát ra luân hồi. Còn hiện tượng học
làm một phiên bản nhân văn Phật giáo cũng là thấy tất cả sự vật mà chúng ta nhìn thấy hay cảm nhận cũng là hiện tượng mà do ý thức của chúng ta tạo nên, cũng là muốn nghiên cứu ý thức là tạo nên hiện tượng như thế nào. Nhưng mà mục đích không phải là vì muốn thoát ra luân hồi, mà là khắc phục vấn đề của chủ nhà đạo đức tương đối và chủ nhà hoài nghi. Đối với Husserl thì gọi là chủ nhà tâm lý psychologism, tức là thiên về giải thích nhiều kiến thức, lý thuyết hay tư tưởng thành sự phản ánh tâm lý của người ta, hay chỉ là vì thỏa mãn tâm lý của người ta, thậm chí là phiến diện tâm lý của người ta. Chúng ta hình như không có một sự thật khách quan làm căn cứ, đều là do tâm lý chủ quan tạo nên, thậm chí có thể nói là ảo tưởng của tâm lý. Husserl rất ghét thái độ của chủ nhà tâm lý. Ông ấy thấy rằng kiến thức của chúng ta chắc là có một số cơ sở khách quan, là mỗi người đều có nhận thức y chang. Không phải là tất cả mọi thứ đều là do hoạt động chủ quan của tâm lý tạo nên. Ví dụ logic và toán học, những khái niệm trong đó là đối với mỗi người đều y chang. Nếu không y chang chỉ là vì không hiểu biết. Một cùng một bằng hai là chân thực khách quan, không phải hoạt động tâm lý. Ông ấy cũng thấy rằng không chỉ là logic và toán học ở đằng sau của nhiều hiện tượng đều có cái bản chất làm căn cứ cho chúng ta có nhận thức y chang. Hiện tượng học mà ông ấy đưa ra chính là vì muốn tìm thấy những cái bản chất ở đằng sau hiện tượng. Đối với ông ấy, những cái bản chất chính là cái chân thực của thế giới. Tương tự với Phật giáo, cái bản chất trong hiện tượng học Husserl cũng là được tìm thấy thông qua việc phân tích ý thức. Đầu tiên, Husserl thấy rằng dù là ý thức gì chắc là có một đối tượng ý định intentional object. Ví dụ có ý thức với giấy trắng là đối tượng ý định, giấy trắng là một hiện tượng được trình bày cho ý thức. Tại vì ý thức của chúng ta là chuyển động không ngừng, có nhiều ý tưởng tổng thể hiện ra, không có hình dạng cố định, giống như một dòng suối. Cho nên khi chúng ta muốn phân tích ý thức, không thể trực tiếp phân tích, đó là giống như một người nhảy xuống vào dòng suối, chỉ sẽ bị dòng suối cuốn trôi thôi. Cho nên phải đứng ở chỗ mà dòng suối chảy hướng vào, đó chính là hiện tượng mà ý thức chỉ hướng. Sau đó từ đây truy ngờ nguồn gốc của dòng suối, đó chính là tìm thấy cái bản chất của hiện tượng. Chúng ta phải có một cái suy nghĩ giảm trở reduction, tức là giảm trở đi những ý thức mà không thiết yếu đối với có ý định với một hiện tượng. Ví dụ khi chúng ta nghĩ đến giấy trắng, trong ý thức của chúng ta có lẽ sẽ xuất hiện một hình ảnh như vậy. Chúng ta nếu trở đi cái bút và cái bảng thì vẫn còn giấy trắng. Cho nên khi chúng ta phân tích ý thức về giấy trắng, ý thức cái bút và cái bảng là không thiết yếu, có thể trở đi, sau đó cũng có thể trở đi hình vuông. Tại vì dù giấy trắng không phải hình vuông, cũng là một giấy trắng, cho nên có thể trở đi. Bây giờ còn lại một giấy trắng thuần túy, có thể nói là bản chất của hiện tượng giấy trắng được trình bày cho ý thức của chúng ta. Mỗi người đều y chang nhau. Hình thức thuần túy tính mượn là được coi là bản chất của một hiện tượng nào đó. Husserl gọi là ethos. Tuy nhiên, ví dụ ở trên quá đơn giản, chỉ làm tiện cho mình giới thiệu thôi. Có nhiều đối tượng ý định là phức tạp hơn. Ví dụ đối tượng là thực tế. Mấy bạn chú ý, vấn đề ở đây không phải là thực tế là thực sự tồn tại hay không, mà là người ta có cảm giác tới sự tồn tại của thực tế. Thực tế là một hiện tượng được trình bày cho ý thức của người ta. Chúng ta sẽ liên quan đến nhiều tình cảm, nhận thức, khái niệm, lý thuyết, niềm tin, v.v. Chúng ta có lẽ sẽ có nhiều suy nghĩ mà hạn chế mình nhìn nhận bản chất của hiện tượng thực tế. Một người dù thấy thực tế là thuốc phiện tinh thần hay là thần linh chỉ có mình sở hữu, có lẽ đều là vì có dính với nhiều ý tưởng không thiết yếu cho hiện tượng thực tế, cho nên bị hạn chế không thể nắm bắt hiện tượng thực tế một cách khách quan. Vì vậy Husserl cũng đặc biệt nhắc nhở rằng khi chúng ta giảm trở hiện tượng, chúng ta phải có một thái độ là cưng trao lại tất cả ý tưởng chủ quan và phiến diện của chính mình, tập trung tìm thấy hình thức thuần túy của hiện tượng, đó gọi là epoche. Tuy nhiên, hiện tượng càng phức tạp thì càng có nhiều thứ phải trở đi mới có thể nhìn nhận hình thức thuần túy của nó, thậm chí giảm trở đến mức cuối cùng là cũng có thể phân tích thêm và nhìn nhận những ý thức cơ sở hơn mà nhận ra hiện tượng. Ví dụ giấy trắng cũng có thể phân tích thêm ý thức về màu sắc và xúc giác. Ví dụ thực tế cũng có thể phân tích thêm ý thức về tinh ấn và vũ trụ. Nói chung, hiện tượng học của Husserl là truy ngờ ý thức để tìm ra bản chất của hiện tượng. Đó cũng có khiến tác phẩm của ông ấy rất khó hiểu. Có lẽ trên thế giới này không có nhiều hơn một người có thể đọc hiểu toàn bộ tác phẩm của ông ấy. Từ đó chúng ta chỉ cần hiểu biết mục đích của ông ấy thì được rồi. Đó là ở dưới điều kiện mà không có thiết bị nghiên cứu bộ não, không có dữ liệu lớn xây dựng mạng thần kinh nhân tạo, chỉ dựa vào việc suy diễn triết học của cá nhân, Husserl muốn truy ngờ ra toàn quá trình mà con người nhận thức hiện tượng.
từ hoàn cảnh xung quanh cơ thể, đối tượng vật lý, cái tuổi, số lần, tình trạng tâm lý, vị trí, ý tưởng logic, suy nghĩ vân vân. Các bạn có thể tưởng tượng, đó là giống như việc suy diễn ra ý thức của trí tuệ nhân tạo mà bằng với công nghệ. Tuy nhiên, bây giờ chúng ta đã có nhiều thiết bị có thể giúp chúng ta giải mã ý thức của công nghệ rồi. Cho nên việc làm của khu sở cũng không khả thi lắm. Nhưng tinh thần ông ấy là giảm trở ý thức, vẫn là đang học tập. Còn học sinh của ông ấy, Heidegger, thì thấy hiện tượng họ có chức năng khác biệt. Đối với Heidegger, ông ấy không tin công nghệ có thể tìm thấy bản chất ở đằng sau hiện tượng thông qua việc truy ngờ ý thức của chính mình. Tại vì ông ấy thấy rằng công nghệ là kết quả của lịch sử, ý thức của một người sẽ bị hạn chế bởi thời đại. Đó là vì sao cuốn sách quan trọng nhất của ông ấy có tên là Tồn tại và Thời gian, Being and Time, ở đằng sau hiện tượng là tồn tại, và tồn tại là được trình bày thông qua hiện tượng trong thời gian. Mọi người tìm hiểu tồn tại là vì muốn hiểu biết ý nghĩa tồn tại trong đoạn thời gian này. Nói nôm na là ý nghĩa cuộc sống. Biện pháp chính là thông qua thông diễn học hermeneutics, nói nôm na là việc nói lại. Tại vì ý nghĩa cuộc sống không phải là một đối tượng cụ thể, cho nên không thể nắm vào một đối tượng ý định sau đó truy ngờ ý thức như cách làm của Husserl. Ý nghĩa cuộc sống là một cái toàn diện mà không thể phân chia bộ phận. Ví dụ trong cuộc sống của một người có công việc, gia đình, sở thích, lý tưởng, đau khổ và ký ức, tất cả mọi thứ được hợp thành một cuộc sống chỉnh thể. Dù tập trung phân tích bộ phận nào, điều chỉ sẽ khiến công nghệ nhìn nhận cuộc sống mình một cách phiến diện. Vì vậy, không nên phân tích bộ phận mà là nên nói lại ý nghĩa của chỉnh thể. Có lẽ nghe đến đây, các bạn vẫn là hiểu lầm ạ. Xin bạn tự tưởng tượng, đó là tương tự với tâm trạng làm thơ. Khi chúng ta muốn làm thơ, có lẽ là vì nhìn thấy một cảnh vật, cảm nhận một ý tưởng, nhớ tới một ký ức, hình như đó có một đối tượng ý định. Nhưng khi chúng ta làm thơ, ý thức của chúng ta không phải là tập trung miêu tả hay phân tích một đối tượng, mà là nhắc đến nhiều thứ và quy chụp thành một ấn tượng chỉnh thể. Ví dụ tiếng giả tứ của Lý Bạch có nhắc đến mặt trăng, sân, trăng sáng và quê nhà. Bài thơ quy chụp những đối tượng này thành một ấn tượng chỉnh thể, là một người đang nhớ quê trong đêm. Độc giả mà không nghĩ nhiều thì chỉ nhìn thấy ấn tượng này, nếu nghĩ nhiều thì sẽ cảm nhận thêm nhiều thứ. Ví dụ trong bài thơ này, người đó là một người cha nhớ về con cái ở quê nhà, hay là một đứa trẻ nhớ về cha mẹ ở quê nhà. Mặt trăng mà anh ta nhìn thấy là trăng trộm hay trăng nông, anh ta rời khỏi quê hơn là vì lý do gì? Càng suy nghĩ thì càng khám phá ra nhiều ý nghĩa hơn. Đó chính là sự nối lại cuộc sống của chúng ta. Mặc dù ngôn ngữ có hạn, nhưng lại khiến chúng ta liên tưởng đến những điều vô hạn. Vì vậy, việc tìm hiểu ý nghĩa cuộc sống là giống như làm thơ, cũng phải có thái độ của nhà thơ, cụ thể là không bị hạn chế bởi sự việc dung tục và trải nghiệm hàng ngày, mà có thái độ siêu việt và nhạy bén, cứ đòi hỏi ý nghĩa cuộc sống của chính mình. Công nghệ như vậy Heidegger gọi là đa sản, nói nôm na là một người có ý thức về tồn tại của chính mình, không ngừng khai thác ý nghĩa tồn tại của chính mình, không hề hợt, không dung tục, không dễ bị cuốn theo đại chúng. Thưa quý vị, lý thuyết của Husserl và Heidegger thực sự rất phức tạp và khó hiểu. Mình chỉ có thể giới thiệu đến vậy. Nhưng mà hiện tượng họ mà hai ngày gây hấn trong đời sau, dù không nhất định làm theo lý thuyết của họ, nhưng ít hay nhiều đều có tham khảo nguyên tắc mà họ đưa ra. Có thể là giảm trở ý thức như một thám tử mà hoàn toàn không mang ý tưởng chủ quan, hay là một nhà thơ nối lại cuộc sống một cách siêu việt, hoặc kết hợp cả hai. Dù sao, hiện tượng họ là một tinh thần nhiều hơn một lý thuyết. Bây giờ có nhiều loại hiện tượng họ xuất hiện. Chủ nghĩa hiện sinh cũng là một loại hiện tượng học, miễn là phản tơ lại ý thức và cuộc sống chính mình đều được coi là hiện tượng học. Bây giờ có nhiều văn hóa vì chiều sung kích của văn minh hiện đại, cho nên đánh mất truyền thống. Theo mình có lẽ đối với những người muốn hồi phục truyền thống, họ cũng nên có tinh thần hiện tượng học, tức là nên giảm trở và nối lại truyền thống, tìm thấy những bản chất không thể thiếu và ý nghĩa vẫn kết nối với cuộc sống. Ở Đông Á chính là Nhật Bản sớm nhất phát triển hiện tượng học về thiền tông, có tạo nên học phái Kyoto. Bây giờ ở Trung Quốc cũng có một số học giả đưa ra hiện tượng học về nho giáo, nhưng chưa hình thành học phái. Khi mình vẫn làm nghiên cứu viên ở trường đại học, cũng có nghiên cứu lại cảm giác sỉ nhục trong truyền thống Trung Hoa dựa trên tinh thần hiện tượng học. Tiếp theo, xin để mình chia sẻ kinh nghiệm sử dụng hiện tượng học của mình. Không chắc các bạn từng có đọc cuốn sách Hoa cúc và gươm của Ruth Benedict không? Đó là nghiên cứu về văn hóa Nhật Bản, có tóm lại một điều là văn hóa Nhật Bản là một văn hóa sỉ nhục. Luân lý là dựa trên cảm giác hổ thẹn vì bị người ta phê bình.
đó là khác biệt với văn hóa đối lối của phương Tây. Luân lý là sự件cảm giác có tuổi vì trái ngược với nguyên tắc của chính mình, hay nói là cảm giác có xúc phạm luật pháp của thượng đế. Và đối với nhiều người Nhật Bản, đó là một giải thích tiêu cực, vì đó có nghĩa là luân lý Nhật Bản thiếu tự phê phán bản thân. Nếu không có ai chỉ trích thì sẽ không hổ thẹn, không biết mình có sai lỗi. Sau đó cũng có học giả Trung Quốc, nói văn hóa Trung Hoa cũng là y chang nhau, thậm chí là sử dụng từ ngữ tiêu cực hơn là văn hóa khuôn mạ, tức là chỉ quan tâm có mật mã hay không, không thực sự quan tâm luân lý. Nếu không có ai nhìn thấy thì dù có làm sai lỗi gì cũng không thấy mình có tội lỗi. Và nghiên cứu của mình chính là phản bác quan điểm như vậy. Tuy nhiên cũng khó nói là bây giờ có nhiều người Trung Quốc chỉ quan tâm khuôn mặt và không quan tâm luân lý hay không. Nhưng mà ít nhất trong văn hóa cấp cao của truyền thống Trung Hoa, tức là Nho giáo, cái mà gọi là cảm giác sỉ nhục thực ra là bao gồm cảm giác tội lỗi và cảm giác hổ thẹn. Dựa trên tinh thần hiện tượng học, chúng ta phải giảm trở ý thức về hổ thẹn và tội lỗi trước, xác định bản chất của cả hai. Trong cuốn sách Chống chén nhân loại, sự ghê tởm, hổ thẹn và luật pháp của Martha Nussbaum, bà ấy có tóm lại bản chất của hai cảm giác này dựa trên sự phát triển tâm lý của trẻ em. Đầu tiên, cảm giác tội lỗi là bắt đầu từ khi trẻ em hiểu biết mình là vì làm bố mẹ tức giận cho nên bị trừng phạt, đó là xuất hiện vào khoảng 2 tuổi. Trong đó, bản chất không thể thiếu là có cảm giác trách nhiệm với một cái gì đó. Khi bắt đầu là tâm trạng của bố mẹ, sau khi lớn lên sẽ tăng thêm nhiều nội dung hơn, ví dụ có phá hoại của cải hay không, có tổn thương người ta hay không, có làm theo lời hứa hay không, vân vân. Dù phức tạp như thế nào, chỉ trong khi có ý thức rằng mình có trách nhiệm với một cái gì đó, cảm giác tội lỗi mới có thể xảy ra. Còn cảm giác hổ thẹn thì là xuất hiện sớm hơn. Khi đứa bé vừa mới được sinh ra, đứa bé chỉ biết khóc lên tiếng để thu hút sự chú ý của người chăm sóc. Cho nên trong thế giới của một đứa bé, chỉ có một vấn đề quan trọng là khi đứa bé khóc, nhu cầu của mình sẽ được thỏa mãn hay không. Nếu mỗi khi mình khóc thì người chăm sóc đều sẽ thỏa mãn nhu cầu của mình, thì đứa bé sẽ cảm thấy thế giới mình rất lý tưởng. Nếu có nhiều khi mình khóc nhưng người chăm sóc không thỏa mãn nhu cầu mình, thì đứa bé sẽ cảm thấy mình là bất lợi trong thế giới mình, đồng thời nhận ra rằng hóa ra người chăm sóc là một đối tượng mà mình không thể điều khiển. Đó là lần đầu tiên con người nhận ra khoảng cách giữa lý tưởng và hiện thực. Cảm giác hổ thẹn sẽ dần dần sinh ra trong quá trình là cảm thấy mình có điều bất lợi. Trong đó, bản chất không thể thiếu là có ý thức rằng hình ảnh bản thân mình không lý tưởng. Cũng là sau khi lớn lên sẽ tăng thêm nhiều nội dung hơn, ví dụ là không lý tưởng vì thành tích không tốt, không có tiền, không rồi, không đẹp, vân vân. Dù phức tạp như thế nào, chỉ trong khi có ý thức rằng hình ảnh bản thân mình không lý tưởng, cảm giác hổ thẹn mới có thể xảy ra. Chúng ta có thể phát hiện ý nghĩa của sỉ nhục có bao gồm ý thức, cả trách nhiệm và hình ảnh bản thân. Tất nhiên mình không cho trong tiếng Việt là như vậy hay không, nhưng mà trong tiếng Trung là như vậy. Ví dụ như một ngày không cẩn thận và làm nước lẩu đổ ra, chúng ta có thể tưởng tượng ngày đó có thể là cảm thấy tội lỗi, cảm thấy hổ thẹn hay cảm thấy sỉ nhục. Nếu nói ngày đó là cảm thấy tội lỗi thì chắc có nghĩa là ngày đó biết mình phải chịu trách nhiệm. Còn nếu là nói cảm thấy hổ thẹn thì không nhất định, có thể là vì cảm thấy lúng túng. Nhưng mà nếu là nói cảm thấy sỉ nhục thì chắc là vì có cảm thấy mình có trách nhiệm làm sai một cái gì đó. Nếu nói ngày đó là cảm thấy hổ thẹn thì chắc có nghĩa là ngày đó cảm giác hình ảnh bản thân mình không lý tưởng. Có thể là vì cho người ta nhìn thấy mình không cẩn thận, không biết nên giải quyết như thế nào. Nói chung là muốn ngay lập tức dọn dẹp lại hay đi ra khỏi hiện thực, không muốn để người ta nhìn thấy mình nữa. Còn nếu nói là cảm thấy tội lỗi thì không nhất định, đôi khi có làm sai lầm cũng không nhất định có nghĩa là hình ảnh bản thân không tốt. Nhưng mà nếu nói là cảm thấy sỉ nhục thì chắc vì có cảm thấy hình ảnh bản thân không lý tưởng. Nói chung ý nghĩa bản chất của sỉ nhục là vừa cảm thấy tội lỗi, vừa cảm thấy hình ảnh bản thân không tốt. Dựa trên đó, chúng ta có thể nối lại truyền thống để kết nối với cuộc sống vào ngày hôm nay. Thưa quý vị, trong Trung Dung có câu này là biết sỉ nhục thì cần được dũng,支持chính phủ用. Không bàn luận sâu hơn, đó có nghĩa là một người dũng cảm là biết nhìn nhận cái sỉ nhục của chính mình. Trong mình tờ có câu này là lòng hổ kết là đầu mối của đức nghĩa, siêu ưu之心意志端严. Không bàn luận sâu hơn, đó có nghĩa là đức nghĩa sẽ trưởng thành nếu một người biết hổ thẹn và thù ghét những cái xấu. Hai câu ở trên rất đơn giản, không có gì đáng suy ngẫm. Nhưng trong mình tờ có một câu nói là tuy khéo nuôi cái khí hậu nhiên của ta, 我善养5浩然之气. Và đó là sinh ra từ việc củng cố điều nhớ, chẳng phải lấy được bằng cách che phủ với điều nhớ.
OK，câu này nghe rất huyền bí, không biết khí hậu nhiên thực sự là gì. Thưa quý vị, đó chính là vấn đề mà nhiều người gặp phải vào ngày hôm nay. Sau khi hiện đại hóa rồi, sự truyền giao truyền thống cũng bị gián đoạn. Khi đọc lại kinh điển truyền thống, nếu không cảm thấy không có gì đáng suy ngẫm thì sẽ là không đọc hiểu được. Nói chung là hình như không có thể có sự liên quan với cuộc sống vào ngày hôm nay nữa. Đối với mình, đó là vì sao chúng ta phải nối lại truyền thống thông qua hiện tượng học. Đó là xác định bản chất của khái niệm là đối với cổ nhân và người hiện đại đều giống nhau, chỉ là cách miêu tả là khác biệt thôi. Khí hậu nhiên là từ một đoạn văn rất dài, trong chân Công Đông Xỉu Thần. Mình là tham khảo phiên dịch của Tớ Thơ Binh Giải của Lý Minh Tuấn. Xin thông cảm mình sẽ thay đổi một số câu văn để trình bày một cách dễ hiểu hơn. Câu đầu tiên là Hồ Sinh Công Đông Xỉu hồi mình tập. Thầy làm quan ở nước đẹp, có thể phát huy tài năng. Tâm thầy có sao động không? Mình tự trả lời không, sau 40 tuổi, tâm tôi không sao động nữa. Hỏi, thế thầy là vượt xa mình bông rồi. Mình bông là một vũ sĩ rất dũng cảm. Đáp, điều đó không khó, tâm của cáo tử không sao động sớm hơn tôi. Cáo tử là đối thủ biện luận của mình tử, còn tâm không sao động, đó là bằng với có tự tin trong ngôn ngữ hiện đại. Đó chính là liên quan đến ý thức về hình ảnh bản thân. Sau đó, Công Đông Xỉu hỏi, có cách làm tâm không sao động không? Trong câu trả lời của mình tử, cách làm tâm không sao động là dấn dũng, tức là vui dâm niềm dũng cảm, và chính là đối ứng với câu nói biết xỉ nhục thì cần đỡ dũng. Mình tự trả lời rằng, vô sĩ Bắc Cung ổ, cái vui dâm niềm dũng cảm của ông ấy là không chịu bị thua, không chịu bị nhục nhã. Thấy nhà vua và người nghèo đều là không có gì đáng sợ, nếu bị chảy máu thì chắc sẽ chống lại. Vô sĩ Minh Bổng thì khác biệt, ông ấy là thấy kẻ địch mà không thể thắng và kẻ địch mà thắng được, đều là không có gì đáng sợ, không có mũi chừng đều thắng, chỉ có mũi chừng đều không sợ. Mình đã đánh giá rằng khó nói Bắc Cung ổ hay Minh Bổng là dũng cảm hơn, nhưng biện pháp của Minh Bổng là giản dị và trực phát hơn, tức là ám thị Bắc Cung ổ có một chút cực đoan, nhưng mà mình vẫn thấy là không đủ tốt. Tiếp theo nêu ra một biện pháp tốt hơn, đó là xem xét bản thân mình. Nếu mình có sai thì dù là đối mặt với những người không có địa vị, mình cũng nên sợ. Nếu mình không có sai thì dù là đối mặt với một quân đội, mình cũng không nên sợ gì cả. Bồi dưỡng niềm dũng cảm là vì xây dựng niềm tự tin, tức là cảm thấy hình ảnh bản thân mình phù hợp với lý tưởng. Và biện pháp bồi dưỡng tốt nhất là xem xét bản thân mình có sai lỗi không. Đó là liên quan đến ý thức về trách nhiệm. Ở đây cảm giác tội lỗi và cảm giác hổ thẹn được kết hợp. Tiếp theo, Hồ Sinh Công Đông Xỉu hồi tiếp, cách giữ tâm không sao động của thầy và của cáo tử có gì khác biệt? Mình tự trả lời rằng, đối với cáo tử, nếu không thấy đúng trên ngôn luận thì cần tìm trong tâm, nếu không thấy đúng trong tâm thì cần tìm trong khí. Mình tự đánh giá rằng, không thấy đúng trong tâm thì cần tìm trong khí, đó là được. Trong văn hóa Trung Hoa, khí là chỉ sức mạnh siêu nhiên của vũ trụ, và trong ngôn ngữ của cổ nhân, hầu hết cái mà có thể làm người ta liên tưởng đến sức lực đều có thể nói là khí. Ví dụ một người sức khỏe thì có thể nói là có nguyên khí, một người bị bệnh có thể nói là bị ác khí ảnh hưởng, một người tức giận là có nộ khí, một quân đội có ý chí chiến đấu là có sĩ khí. Có nhiều ví dụ. Khí mà mình tự nói chính là chỉ các loại sức lực một cách chung chung, có thể là hành động, cảm xúc hay ý chí. Dù sao bây giờ chúng ta phiên dịch thành ngôn ngữ hiện đại thì sẽ là không thấy đúng trong tâm thì cần tìm trong sức lực, đó là được. Đó có nghĩa là nếu nội tâm thấy không đúng thì đừng xài sức lực đi làm. Mình tự tiếp theo cũng đánh giá rằng không thấy đúng trên ngôn luận thì cần tìm trong tâm thì đó là không được. Đó có nghĩa là khi thấy một câu nói là không đúng, có thể là vì bản thân mình không thích nghe, không hiểu biết hay ý tưởng phiến diện của chính mình, cho nên phải xem xét trong nội tâm bản thân mình. Đó là nhất quan với câu văn ở trên, mọi người phải luôn xem xét bản thân mình có vấn đề hay không. Tiếp theo mình tự nói ý chí là chủ soái của khí, khí là sự sung mãn của cơ thể. Có ý chí chứ sao có khí, cho nên nói rằng hãy gìn giữ ý chí, đừng làm hại khí. Khí là chỉ sức lực, thế đó có nghĩa là phân hứng sức lực của mọi người là dựa theo ý chí của chính mình. Mọi người có sức lực thì sẽ cảm thấy đầy năng lượng. Nhưng mà Học Sinh Công Đông Xỉu có thấy một điều hay lạ, hỏi rằng thế ta nói có ý chí chứ sao có khí, thì thầy lại nói hãy gìn giữ ý chí, đừng làm hại khí. Tại sao? Đó có nghĩa là tại sao không đơn giản tập trung gìn giữ ý chí mà phải lại chú ý có làm hại khí hay không. Mọi người làm như thế nào sẽ tổn thương sức lực của chính mình.
mình tờ trả lời rằng ý chí tập trung thì sẽ tác động đến khí, khí tập trung thì sẽ tác động đến ý chí. Bây giờ có người ngã nhào hay chảy máu, đó là khí, sau đó lại làm tâm dao động. Ngã nhào có nghĩa là cảm thấy thất bại, còn chảy máu có nghĩa là vội vã làm một cái gì đó, và đó sẽ tổn thương đến sức lực, làm tâm dao động, không tự tin nữa. Hồ Xin Công Tông Sửa hỏi tiếp, thế thầy có rồi cái gì? Mình tờ mới trả lời rằng, tôi hiểu thấu lời ngài nói, tôi khéo nuôi cái khí hậu nhiên của ta. Hiểu thấu lời nói cũng liên quan cảm giác xỉ nhục nhiều lắm. Khí hậu nhiên thì liên quan, tại vì đó thực ra là sự lớn lên của hình ảnh bản thân. Hồ Xin Công Tông Sửa có hỏi, khí hậu nhiên là gì? Mình tờ trả lời rằng, thật là khó nói, cái khí này rất lớn lao, rất cứng rắn. Nếu thẳng nuôi nó thì không làm độc hại và sẽ chẳng đầy ở dưới chảy tấp. Cái khí này phải kết hợp với điều nha và đạo, nếu không thì sẽ suy yếu. Nho giáo có một phong chiếu tâm lý là nếu mình tu dân tinh tinh rồi sẽ sinh ra sức mạnh đạo đức siêu nhiên mà có thể cảm hóa người ta, thậm chí cảm động ông trời. Nhưng mà đối với mình tờ, khí hậu nhiên thì không đơn giản thế. Đó là sinh ra từ việc tích lũy kinh nghiệm làm điều nhớ. Tiếp theo mình tờ nói rằng là sinh ra từ việc cung cấp điều nhớ, chẳng phải lấy được bằng cách che phủ với điều nhớ. Nếu hành động có làm sự bất ổn trong nội tâm thì sẽ suy yếu. Việc cung cấp điều nhớ ý là tích lũy kinh nghiệm làm điều nhớ. Che phủ với điều nhớ ý là thấy điều nhớ là giống như một quần áo có thể mặc trên cơ thể. Tức là một người làm điều nhớ chỉ là vì cho người ta thấy mình là một người tốt, nếu đơn giản là đạo đức giả. Khí hậu nhiên sẽ suy yếu vì cảm thấy sự bất ổn trong nội tâm. Đó đã chứng tỏ rằng khí hậu nhiên là liên quan đến hình ảnh bản thân trong nội tâm. Tiếp theo mình tờ nói rằng, vì vậy tôi nói cáo tự không bao giờ biết tự nhớ, vì ông ấy thấy điều nhớ là ở bên ngoài nội tâm. Đó là chỉ cáo tự là che phủ mình với điều nhớ, tức là làm điều nhớ là không trải qua việc cảm nhận trong nội tâm. Tiếp theo mình tờ cũng nói rằng, nên cố gắng hành động nhưng đừng kỳ vọng, tâm đừng quên, đừng muốn mau thành. Đó là tuy ông ấy thẳng nuôi khí hậu nhiên thì không làm tổn hại. Tuy làm điều nhớ phải cố gắng làm, nhưng phải tự nhiên làm, không cần kỳ vọng chắc phải làm được và nhiên làm được. Tất nhiên cũng nên không quên làm. Sau đó mình đưa ra một câu chuyện là kéo cốc lúa cho mau lên. Tức là một người hy vọng lúa có thể lớn nhanh, cho nên kéo cốc lúa làm cao hơn. Kết quả chỉ làm lúa chết thôi. Và đó là tuy ứng với làm hại khí tổn thương sức lực của trước đây. Nói đến đây mình đã trình bày hết tất cả nguyên văn liên quan rồi, cũng làm rõ tất cả khái niệm liên quan rồi. Thế có ý nghĩa gì? Thưa quý vị, khí hậu nhiên trên bản chất họ là một sức mạnh đạo đức huyền bí, nhưng trên hiện thực họ thì được nói lại là một ý thức là hình ảnh bản thân mình có thể lớn lên, có thể trưởng thành, giống như nuôi dưỡng một sức lực. Biện pháp là tự nhiên tích lũy kinh nghiệm làm điều nhớ và luôn xem nội tâm. Đầu mối của tất nhã là biết hổ thẹn và thù cái xấu. Xem xét nội tâm có giúp ích bồi dưỡng niềm dũng cảm, và một người biết xí nhục là cần nhờ dũng cảm. Và đó chính là ý nghĩa truyền thống được nối lại thông qua hiện tượng họ. Cả cảm giác tội lỗi và cảm giác hổ thẹn đều là cảm giác tiêu cực. Nếu không giải tỏa được thì sẽ ảnh hưởng tâm lý rất nghiêm trọng. Nhưng mà trong văn hóa truyền thống Trung Hoa thì lại là tận dụng hai cảm giác này, thúc đẩy mình làm điều nhớ. Sau khi dần dần tích lũy kinh nghiệm rồi thì sẽ tự tin về càng nhiều thứ, làm hình ảnh bản thân lớn lên đến mức là cảm giác sức lực của mình chẳng thể chạy tợ. Tuy nhiên nội dung ở trên chỉ là sự nối lại của cá nhân mình thôi, cũng không nhất định là đúng. Nhưng mà mình thấy điều quan trọng là nối lại truyền thống. Nếu có nhiều người cũng nối lại truyền thống bằng cách làm chính mình, giao lưu nhau và bàn luận nhau, có lẽ đó sẽ làm truyền thống lại phát triển trong văn hóa tự dựng. Đó là giá trị của tinh thần hiện tượng họ.